cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel, và hôm nay trước khi bắt đầu làm thì các em hãy cùng xem lại quyển sách này với chị thêm một lần nữa nha. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi nhé. Đây là tất cả những gì chúng ta sẽ cần phải có nè. Bây giờ chị sẽ bắt đầu ráp những cái tủ trước nha. Chị sẽ hướng dẫn cho các em cách ráp tủ quần áo trước nha. Đầu tiên các em hãy sử dụng dao rọc giáo cắt theo cái đường màu nhạt này nha. Các em có thể nhờ người lớn để làm hộ các em bước này nhé. Sau đó các em sẽ tiếp tục gấp hai bên cánh cửa này lại nè. Sau đó thì các em sẽ nhét vào hai bên mà chúng ta vừa sử dụng dao rọc giấy để rọc nè. Sau khi đã xong thì các em sẽ sử dụng hồ dán hoặc là hồ khô đều được, hoặc là băng keo hai mặt đều được. Chúng ta sẽ dán hai phần này lại với nhau nhé. Và các em dùng kéo cắt đôi đường ở giữa cho chị nha. Vậy là chúng ta đã mở được cánh cửa tủ rồi nè. Và tương tự cái còn lại các em cũng sẽ làm y như vậy nhé. Bước tiếp theo các em sẽ lấy hai trang nền giống như của chị nha. Rồi chúng ta sẽ dán hai cái tủ lần lượt vào hai trang nền này nha. Và giờ thì chúng ta sẽ lựa hai trang nền giống như của chị nhé, và sử dụng hồ khô để dán lại nè. Các em có thể sử dụng hồ dán hoặc băng keo hai mặt đều được nha. Chúng ta đã có xong những trang nền rồi nè. Bây giờ các em hãy tiếp tục lựa những trang giống như của chị. Sau đó sẽ dùng băng keo trong để dán hai trang này lại với nhau. Như vậy là chúng ta đã tạo ra gần được một quyển sách rồi đó. Chúng ta sẽ xem lại quyển sách xem đã chắc chắn và có rơi rớt một tờ nào ra không nha. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu gắn những cái tranh vô nè. Bằng cách là sử dụng băng keo trong dán ở phần phía cuối nha.
theo chính là sắp xếp quần áo vào trong tủ quần áo nè. Để có thể gắn được quần áo thì các em hãy sử dụng băng keo hai mặt ở mặt đằng sau của những bộ quần áo cũng như mũ, nón, băng đô cài tóc nè. Giờ thì chúng ta sẽ qua phòng bếp nha. Chúng ta sẽ gắn những cái cửa tủ này bằng cách là sử dụng băng keo trong nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ qua phòng tắm và cũng sẽ sử dụng băng keo trong để gắn cái bồn tắm lại nè. Và chị sẽ để đôi giày trên những cái thảm ở ngay dưới giường của các bạn búp bê nha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè. Cách làm cực kỳ đơn giản thôi đúng không nè? Bây giờ các em hãy làm thử cho mình nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nha.